Bạn có biết không? Have you ever heard Đôi that khi, một sometimes đế chế an sụp đổ empire không doesn't phải vì fall kẻ because thù of bên ngoài, enemies outside, mà but vì because chính of tội the lỗi của sins người within đứng its đầu. own throne? Năm In 211 211 trước công BC, nguyên, Chin Tần Thủy Huang, Hoàng, the vị first hoàng đế emperor đầu to tiên thống unify nhất all Trung of Hoa, China, sat ngồi một mình alone trong in cung the Á Phòng Afang giữa đêm Palace. không trăng. Under a moonless Xung quanh sky, ông là around vàng him bạc, were cung điện gold và quyền palaces lực vô and biên. absolute Nhưng power. trong ánh lửa Yet chập in the chờn, flickering ông nghe thấy firelight, tiếng khác. he heard other Tiếng của hàng voices. vạn linh hồn bị The chôn sống screams of khi Tây thousands Vạn Lý buried Trường thành. alive, Tiếng building khóc the của những Great học Wall, giả bị the chôn cries ngoài of thẳm scholars executed và tiếng gió outside lạnh từ Xiangyang, Ly Sơn, and nơi the lăng mộ cold của chính wind ông from đang được Mount đào sâu Lee, từng where ngày. his own tomb was Ông từng being tin rằng carved quyền deeper lực tuyệt each đối day. sẽ chống lại He cái once chết. believed that Thế ultimate nhưng power càng thống could trị, defy ông death, càng bị chính but the quyền lực more ấy he nuốt chửng. ruled, the more he was Ông không còn consumed tin by ai, that power. ngay He cả Lý trusted Tư, no one, người từng not giúp mình even lập Li ra đế chế Zi, Tần. the man who helped him Thay vào đó, forge the ông Qin để một kẻ Empire. hoàng quan mưu mô, Instead, điều he khiển let the triều đình eunuch Xiao bằng nỗi Gao, a sợ hãi. serpent in human form, Tần Thủy Hoàng control the không còn là court người. through fear. Ông trở Chin thành bóng Huang ma was trong no longer a ám man. ảnh bởi He hai had chữ become trường a sinh. living ghost Ông obsessed cử with hàng one ngàn người phrase, đi tìm thuốc eternal tiên, life. gửi He tàu sent ra biển Đông thousands to và search for không ai quay trở elixirs. lại. Ships into the Mỗi đêm, Eastern Sea, ông hỏi các none đạo sĩ, ever returned. Trẫm đã thống Each nhất night, thiên hạ, he asked the vì sao alchemists, vẫn phải I chết? have made all under Không ai trả heaven lời kneel, được. so why must Bởi câu I hỏi still ấy, die? ngay cả trời No one cũng lặng answered. im. For Rồi một even ngày, heaven trong chuyến tuần remained du cuối silent. cùng, Then, ông ngã bệnh nặng during his ở rất final bình nhiên. journey across the empire, Chiều cao, he giấu kín fell tin này, gravely ill cho in người giả Pyongyang. vờ rằng Zhao nhưng vẫn Gao sống. hid the truth, Đợi ordering các the hoàng đế emperor's trong corpse xe to be ngựa, carried in his và để royal che mùi thối carriage. rữa, hắn And ra to lệnh hide chở the theo stench hàng of trăm kẻ decay, cá he chết. commanded hundreds of Đó là carts đám filled tang with kỳ lạ rotting nhất fish trong to lịch sử follow. nhân loại. It was the Vua strangest chết, funeral nhưng cả in đoàn human tùy history. tùng vẫn phải hành The lễ, king vẫn was dâng dead, tấu như thể ông yet còn sống. ministers still bowed. Đêm xuống, Court ánh đuốc officials soi vào thi still thể submitted đang phân hủy, scrolls, as if và ai serving cũng a run monarch rẩy, who no longer vì biết rằng breathed. họ đang phục At vụ night, một bóng ma. torchlight revealed the Khi đoàn decaying xe body, về đến and Hàm everyone Dương, trembled, Triều Cao knowing lập they were nước cùng serving hoàng a tử Hồ ghost. Thời. When the Dạ, caravan chính trị reached buộc thái tử Shenyang, Phù Zhao Tông, Gao người con tài conspired giỏi with nhất Prince Tần Hao Sứ. Hait, forging Và an thế là, imperial ngai decree vàng rơi vào that tay forced Tần Nhị Crown Thang, Prince Fusu, một the kẻ most yếu đuối, worthy tàn heir, bạo, to commit được dựng lên suicide. bởi dối trá. Thus, the Chỉ trong throne 4 fell năm into sau, the cái hands chết của of Tần Chin Thủy Hoàng, Archie, a weak and đế quốc cruel Tần puppet sụp đổ born hoàn toàn. from lies. Những bức Within tường just kiên cố, 4 years of the những emperor's quân đội death, tinh the nhuệ, mighty Qin tất cả Empire tan thành crumbled. tro bụi trong biển lửa Walls nổi dậy. collapsed, armies Người đời nói scattered. rằng The đó empire là cái built giá with của việc iron chống and lại blood thiên mệnh. turned to ashes Ông in a thống nhất storm thiên of hạ, rebellion. nhưng không thống nhất People lòng người. say that was the price Ông for xây nên defying đế chế heaven's bằng sắt mandate. và máu, He unified rồi the cũng bị world, chính sắt but và never máu won the nuốt chửng. hearts of men. Đêm nay, He nếu bạn built đứng an dưới chân Ly empire Sơn, of fear nơi and người was ta tin rằng devoured lăng by mộ that ông vẫn very đang nằm fear. sâu dưới đất. Tonight, Bạn if you có thể nghe stand at thấy the tiếng foot gió of như Mount thì Lee, thầm. where his Người đã tomb muốn still bất tử, sleeps beneath the nhưng earth, thứ duy nhất you còn may lại hear the là wind tội lỗi whisper, nặng. you sought Và đó immortality, là bi but kịch all của that Tần Thủy Hoàng, remains is kẻ an chạm đến vua eternal trời, curse. rồi bị chính trời This diệt. is the tragedy of Bạn nghĩ Chin sao, liệu ông là Huang, bậc a thiên man tài who thống reached nhất for thiên hạ, heaven only to hay be là kẻ bị destroyed nguyền by rủa it? mãi mãi dưới So lòng tell đất me, Ly was Sơn? he a divine ruler Hãy để who lại forged suy a nghĩ của nation, bạn dưới phần or bình a luận. cursed soul Và nếu bạn forever muốn khám trapped phá toàn beneath bộ the bí tomb mật of về đế Mount chế Lee? Tần, Share từ your lăng mộ, thoughts đại below, nguyền and đến ngày if you nó wish sụp to đổ, uncover the hãy full vào tale kênh of Người the kể Qin chuyện lịch dynasty, sử its tombs, để xem its phiên bản curses, dài its nơi fall toàn bộ sự come to thật the được hé lộ. historical storyteller.